Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục làm một cái bánh mùa dịch nữa. Và cái bánh này thì sẽ cần 3 nguyên liệu. Nó sẽ là một cái bánh sữa chua hoa đậu biếc, không cần lò nướng, bánh đánh trứng cũng như là kem tươi. Thế nên mọi người hãy cùng làm với tôi nha, vì màu xanh nó xinh như này cơ mà. Đầu tiên thì đúng như tinh thần ở nhà có gì thì chúng ta sẽ làm đó. Thì hôm nay chúng ta sẽ cần dùng bánh quy nha. Tất nhiên là mọi người có thể thay thế bằng bánh quy Oreo cũng được. Còn mà cho công thức của ngày hôm nay thì tí nữa mình sẽ nhuộm nó với cả màu của hoa đậu biếc. Thế nên cho nó với cái màu sáng như thế này thì cái màu xanh của chúng ta nó sẽ nổi bật hơn đó. Để cho bánh có được một cái kết cấu mịn và mượt nhất có thể thì mọi người hãy giã cái phần bánh quy này sao cho nó vụn hết sức có thể nha. Trong một cái ấu khác thì chúng ta sẽ cho phần sữa chua cũng như là phần hoa đậu biếc vô. Hôm nay thì mình xài bột hoa đậu biếc, và để mà có được một cái bánh màu xanh nó kiểu nhìn nó đẹp nhất có thể thì mọi người hãy cho nhiều bột hoa đậu biếc một chút nha. Cái hỗn hợp màu xanh cuối cùng của chúng ta nó phải màu xanh đậm như thế này này. Bởi vì phần bánh quy của chúng ta thì nó màu vàng ấy, thế nên khi mà chúng ta cho màu xanh vào thì nó sẽ không ra hẳn một cái màu xanh đâu. Nó sẽ cần phải kiểu một chút màu đối lập với nhau ấy, thế nên mọi người cần một cái màu xanh thật là đậm để mà có thể át hết được cái màu vàng của phần bánh quy. Khi cho phần sữa hoa đậu biếc vô thì mình sẽ trộn đều hỗn hợp này cho đến khi nó ra được một cái hỗn hợp mịn và mượt nhất có thể. Nếu như ở bước này mà cái phần hỗn hợp của mọi người nó hơi khô thì mọi người có thể cho thêm tầm 10 đến 20 ml sữa nữa cho đến khi nó ra được một cái hỗn hợp như thế này là được nha. Mình sẽ lót một lớp giấy nến vô và sau đó thì mình sẽ đổ vô cái nồi 15 cm của mình. Thêm một lưu ý nữa là khi mà cái hỗn hợp bánh này nó nướng lên ấy thì cái màu xanh nó cũng sẽ kiểu nó sẽ tối đi một chút đấy, thì đây mọi người hãy cân nhắc một chút nha. Cũng như cái bánh hôm trước thì cái bánh này sẽ nướng ở lửa thấp nhất trong vòng từ 20 đến 25 phút. Sau tầm khoảng 20 phút thì mọi người có thể bắt đầu lấy tăm và kiểm tra xem bánh đã khô hoàn toàn chưa. Nếu như tăm rút ra mà nó sạch thì tức là bánh đã chín rồi, và mọi người cứ để nó nguội trên một cái giá rách là xong. Như mình đã nói ấy, thì cái phần màu xanh nó sẽ kiểu tối đi một chút, mà khi cắt ra thì phần bên trong nó sẽ sáng hơn một chút đấy, đừng lo lắng quá nhá. Rồi thì mình sẽ nói qua một chút về cái ví dụ thất bại, kiểu nó cũng không thất bại lắm đâu, vì cái bánh này thì nó cực kỳ dễ làm rồi cơ mà. Kiểu cái lần đầu tiên mình làm ấy thì mình ra được cái màu xanh nó pastel như thế này, kiểu mình hứng thú quá ấy, thế mình lấy luôn cái màu đấy. Cơ mà khi mà trộn với cả phần bánh quy này thì cuối cùng nó ra một cái màu gần như là màu xám ghi ý. Kiểu cái màu này nhìn thì vẫn rất là đẹp luôn ấy, nhưng mà khi mà nướng lên ấy thì nó sẽ tối hẳn đi và nhìn nó sẽ hơi xám xám một chút đấy. Và so sánh hai cái màu thì nhìn nó tối hẳn đấy. Xong mình còn hậu đậu làm rơi nó nữa, thế nên mình phải đi làm lại một cái khác. Mà nói chung phần cốt bánh như thế đã ổn rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ cần làm phần sữa chua nào. Trong công thức của ngày hôm nay thì mình sẽ tiếp tục làm cái custard vị sữa chua, cơ mà mình sẽ thay đổi một chút xíu. Như mình đã đề cập trong cái video bánh dừa thì khi mà chúng ta làm cái custard thì mọi người sẽ cần phải đa nhiệm hơn một chút nha. Để mà hạn chế tối đa rủi ro cái phần đường nó sẽ hút bớt cái độ ẩm của phần trứng thì chúng ta sẽ cần phải thao tác kiểu nó nhanh hơn một chút đấy. Phần sữa lúc này của mình thì đang được đun ấm ở cái bếp bên cạnh, và trong khi mà mình đang thao tác cho thêm bột ngô và trộn ra được một cái hỗn hợp như thế này thì sau khi mà trộn xong mình sẽ cho ngay lập tức 1/4 cái phần sữa này vô cái hỗn hợp trứng, và sau đó thì mình sẽ vừa khuấy nhẹ nhàng như thế này và trộn đều cái hỗn hợp này cho đến khi nó kiểu lỏng ra hơn. Và tranh thủ cái hỗn hợp trứng này khi mà nó còn hơi ấm thì mình sẽ đổ thêm một chút sữa chua không đường vô, và sau đó thì trộn đều hỗn hợp này cho đến khi nó mịn. Sau khi hỗn hợp đã hòa quyện thì mình sẽ đổ lại vô cái nồi ban đầu như thế này. Mọi người nhớ là phải vừa khuấy vừa đổ nha, để mà cho trứng của chúng ta khi mà nó tiếp xúc với nhiệt độ cao ấy nó không bị chín. Và mọi người sẽ cần khuấy như thế này cho đến khi những cái bọt khí to này nó bắt đầu xuất hiện, thì như thế là phần custard của chúng ta đã hoàn thành rồi á. Phần custard thì khi mà nó còn nóng thì nó sẽ lỏng như thế này, các mà nếu chúng ta để nó nguội trong tủ mát đấy thì nó sẽ đặc lại hơn một chút đấy. Mọi người hãy lấy một cái màng thực phẩm và sau đó thì hãy bọc sao cho nó sát cái mặt của phần custard, thì nó sẽ không tạo ra được một cái màng ở trên đấy. Cái màng đó thì sẽ làm cho cái phần kem của chúng ta nó hơi bị lợn cợn đấy. Và để mà cho cái phần kem của chúng ta nó có thêm một chút kiểu kết cấu ấy, để mà cho nó đặc hơn một chút thì mình sẽ cho thêm một chút phô mai con bò cười. Kiểu nếu như mọi người không biết ấy, thì phô mai con bò cười nó sẽ có vị và kết cấu gần y xì như là kiểu một cái cream cheese luôn. Thế nên làm cái kem này thì nó cũng sẽ gần như là một dạng kem red velvet ha. Và giờ thì chúng ta chỉ cần đánh đều cho đến khi hai cái phần kem này nó hòa quyện lại với nhau và nó sẽ hơi đứng một chút như thế này này. Là như thế là kem của chúng ta đã xong nha. Giờ thì mình sẽ tiến hành cắt cái phần bánh này ra làm những cái mảnh 7 cm. Nếu như mọi người không để ý thì bánh 7 cm thì sẽ gần như là một dạng bánh size bento cách ấy. Thế nên nó sẽ nhỏ xinh đủ cho tầm từ 1 đến 2 người ăn, và mọi người ăn nhiều thì cô không sợ béo luôn á. Cuối cùng thì mình sẽ thu được 4 tầng như thế này.
kiểu 2 tầng lành lặn, 1 tầng thì cái bánh bị hỏng và 1 tầng thì là 2 cái mảnh bán nguyệt ghép lại với nhau. Lúc đầu ấy thì mình nghĩ cái phần kem này nó sẽ đủ cứng để mà mình có thể chồng lên nhau mà không bị sao cả. Cơ mà không ngờ là cái phần cốt bánh quy ý, nó lại nặng như thế. Thế nên khi mà mình bắt đầu trồng lớp thứ hai như thế này và mình bắt đầu kiểu phun kem lên ấy thì nó bắt đầu đè xuống và nó trào hết cả ra. Trời ơi, khổ khủng khiếp. Thế là cuối cùng mình lại phải dùng một cái mica mỏng bọc vào bên ngoài như thế này thì nó sẽ gần như là một cái lớp rào chắn để mà ngăn cho kem của chúng ta không bị trào ra ấy. Nếu như mọi người không có tấm mica thì mọi người có thể thay thế bằng giấy nến cũng được ấy. Sau đó thì mình cứ thao tác thôi. Thao tác trong cái này thì thực sự nó cũng dễ dàng hơn rất là nhiều, bởi vì kiểu nó có trào ra thì nó cũng chỉ trào trong cái phạm vi này thôi ấy. Thế nên bánh nhìn cũng khá là xinh luôn á. Cũng ổn áp phết này, kiểu cái bánh như thế này thì cũng không sợ bị khô nữa, bởi vì cái tấm mica nó khá là đa dụng ấy. Và cuối cùng thì mình sẽ trang trí thêm một vài cái đuôi kem ở lên trên, nhìn cho nó kiểu xinh xinh. Và như thế là bánh của chúng ta đã hoàn thành từ nay. Hôm nay mình mới tìm được mấy cái tấm phông bạt ở trong nhà và trời ơi nhìn nó đẹp quá à. Về hương vị của cái bánh này thì mình thấy nhờ sự trợ giúp của sữa chua khiến cho cái cốt bánh nó mềm và ẩm hơn so với cả cái cốt bánh chỉ có 2 nguyên liệu á. Phần kem sữa chua thì cũng rất là ngon luôn, vị nó gần như y xì như là cái kem của cái Red Velvet thôi. Mỗi tội là nó như thế này kiểu nó không có một chút cố định nào luôn đấy. Bỏ cái phần mica ra là nó sẽ rơi như kiểu Titanic luôn. Buồn quá à. Thế nên đối với cái bánh này thì mình nghĩ tốt nhất là mọi người hãy để nguyên cái tấm mica, sau đó thì mọi người cứ xúc từ từ chăng, hoặc là cứ bỏ ra như thế này xong rồi cứ đánh chén như mình cũng được. Đến cuối cùng thì cái hương vị mới là cái quan trọng nhất mà. Với cả cái màu xanh ấy nhìn nó cũng khá là nổi bật trong cái lớp màu kem trắng nữa. Cảm ơn mọi người vì đã xem tít tận đây. Nếu như mọi người thấy thích video này, hãy like, đăng ký cho kênh của mình và bình luận bên dưới nha. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Giờ thì bye bye.